ngày thứ 186, bị Thiên Chúa đâm thâu. Linh hồn bạn đã bị Chúa đâm thâu bao giờ chưa? Bạn đã có bao giờ được Chúa tràn ngập tâm hồn bạn chưa? Bạn có để cho mình được tan biến vào trong thần tính của Chúa và được bao bọc bởi lòng thương xót của người không? Có rất nhiều từ ngữ chúng ta có thể dùng để mô tả quan hệ của chúng ta với Thiên Chúa. Mặc dù tất cả những từ ngữ ấy đều thêm vào sự rõ ràng về Thiên Chúa và chúng ta nên có mối quan hệ như thế nào với người, nhưng không một ngôn từ nào có thể trình bày đầy đủ về mầu nhiệm hiệp nhất của chúng ta với Thiên Chúa. Chúng ta được mời gọi nên một hiệp nhất biến đổi, và sự hiệp nhất này giống như một giọt nước rơi vào biển cả bao la. Chậm mà chắc, giọt nước đó sẽ biến mất vào đại dương mênh mông sâu thẳm. Với Chúa cũng vậy, chúng ta được mời gọi đến một sự hiệp nhất sâu thẳm đến nỗi từ ngữ sẽ không bao giờ đủ để nói lên những gì mà linh hồn được mời gọi trải nghiệm. Mối tương quan của bạn với Chúa như thế nào? Những lời trên đây có phải là một mô tả mờ nhạt về đời sống cầu nguyện và hiệp thông của bạn với Chúa không? Bạn có nhìn thấy và cảm nghiệm được Chúa trong nội tâm của mình đang kêu gọi bạn đến với lòng thương xót sâu thẳm của Thiên Chúa không? Hay Chúa xa cách bạn, được bạn xem như một ai đó mà bạn nói đến và biết đến, nhưng không sống sự kết hợp thánh thiện? Những từ ngữ chúng ta sử dụng quan trọng bởi vì chúng ta chỉ ra được thực tại sâu sắc hơn. Bạn hãy suy ngẫm về cách chúng mô tả mối quan hệ của bạn với Chúa. Và khi bạn thấy rằng không có từ nào là đủ, bạn đang đi đúng hướng. Lạy Thiên Chúa Ba Ngôi Chí Thánh, xin cho toàn thể con người được thiêu đốt bởi ánh sáng chói lọi của Chúa. Xin cho con được Chúa chiếm hữu hết, để không còn là con sống nữa, mà là Chúa sống trong con, thiêu đốt con và biến đổi con. Xin cho con được giống như giọt nước rơi vào đại dương mênh mông của lòng Chúa thương xót. Lạy Chúa Giêsu, con tín thác vào Chúa. Lòng thương xót Chúa đỡ nâng con khi đời yếu hèn. Lòng thương xót Chúa chở che con qua từng lối con về. Khi đam mê con vụng về xa Chúa, khi gian nan con tìm nương bóng Ngài. Lòng thương xót Chúa bao la vượt biển xa. Chúa đã yêu con khi con cứ mãi làm ngơ. Tình Chúa yêu con cho dù con đây hứng